So, good afternoon, everyone. Today we're gonna start with another speaking session. Okay. It is about the IELTS Part 2, and today we're gonna talk about an object. So, what kind of object? The topic is describe a thing you cannot live without. An object that you cannot live without. However, except your cell phone or your computer. Okay. Oh. Except your phone or computer. So yeah, usually if I took into this topic, I would love to talk about my cell phone because obviously I cannot live without my cell phone. So some criteria they provide for us. You should say what it is. Another case is why you can't manage without it. Manage without it. How long you have had it for. And explain how you felt when you were without it. How you felt without it. So in the previous session, I have introduced you with the type of making a paragraph or an essay, and especially for speaking. Ready? Okay, right. Ready. So today we're gonna make a mind map using the question they have here. So first of all, the question up here to yourself. Take a look. What is the thing that you cannot live without? I think recently I have bought an item What is it? basically have been me for filming or record video. Okay, yeah. What is it? This is a tripod. A tripod. Yeah. Alright. Really, you cannot live without a tripod? Yeah, I think at this time. At this time, okay. Let's say a tripod. Now, wow, this is new. I thought that you were saying about maybe a wallet, a car key, something like that. So let's talk about a tripod. So the first reason I want you to think about why you think it is important. Well, the first purpose, the important purpose pop up in my mind is helping me to record a video easily and effectively. Okay, help you to record videos. Anything else? Maybe one or two reasons why you like it. Convenient. It's convenient. Okay. One more. And
not too much expensive, Okay, it's but I mean the value which is bring to me. I mean like the value is higher than its price. right. Yeah. So like let's say valuable. So first is about the price. It's about why. Moving on. Now let's tell about the function of it. Function. How does it work? Oh, I think when it's come to the function, easy, like simple function, and like it had me make the video clearly and high quality, and it had me reduce the Bible and. Okay. Oh no. I mean the function in here, like how does it work? How do you set it up? It's very similar. Just Very simple. yeah, put my phone into it. All right. Yeah. Put phone on it. And it can be adjust the height. You can adjust. And angle. Adjust the height and angle. And it can be flexible in the way I use. For example, it can stand out by themselves, or I can use it by my hand. Okay, like it's handy. Handy, or I could say nifty. Nifty, handy is easy with the simple. Okay. So the function is very simple. So relating to the function, we also have is the characteristic. Like you need to describe that a little bit. So what color is it? Black one. Yeah, it's a black one. Is it big? Medium size. Okay. Actually, is have variety size. Have what? Many size. Okay. For example, Variety. Yeah, small, medium, or large. Depends on what kind of phone that you want to put on it. Okay. And then you can decide it to buy it suitable for your phone. Sure. So what is yours? Medium. Mine is medium. Okay. Let's say a medium size here. And the medium height is about let's say 80 centimeter. Okay. Centimeter. Really? I think this is. I mean medium. Okay. So the minimum is 80 centimeter. This is the characteristic. And max is about 1.2 meter. Okay, 1.2 meter. It has 3 foot. Okay, you can put it in here. Yeah, anything more. Now, so that is about the function, characteristic. Why we're gonna talk about how long. How long have you got this? Oh, not too far away. Too long ago. Yeah, not too long ago. Just I bought it 2 weeks. 2 weeks ago. 2 weeks ago. So let me write 2 point here is
time 2 weeks ago. And I buy it online. Is it a new one, a brand new one, or second hand? Oh, this is the new one. Okay, brand new. The second thing in here I would like to write is the place. Like you said, you bought it online. Online shopping. And how long does it take for you to receive it? Just 1 day. Okay, very fast. Because I choose the fastest delivery. Express? No, it's Express delivery. Express delivery. You can talk about that. Express delivery right here. So that is about how long? One of the very important thing is the feeling. What is your feeling if you lost it? Have you? Yeah, so this is what we have to think about. If you lost it, what would happen? Buy another one. Just kidding. For example, you are trying to make a lot of video recently, right? So now one day you wake up and you don't find your tripod anymore. How can you manage without it? First, let's talk about the feeling. Yeah, like imagine if after I wake up I don't see it. For example, today we don't have this tripod for recording, then I think it's a little bit disappointed and maybe in make my progress of developing channels a little bit slow. Alright, so it's like it's gonna congest your progress. Congest means to slow down. Congest my progress. Your progress, your channel, something like that. And it takes time because not always they have an option express deliver, because sometimes in the different circumstances I need to wait about 2 or 3 days for receiving it. So it takes time to replace. Now you have more difficult. Then I need to record, like use some replacement stuff, but it doesn't have the great function as a tripod. Okay. So it maybe reduce my video quality. Yep. Yeah. That's it. So if this is what you lost it. So because of that reason, you would feel, if you lost it, I think this is some vocabulary for you, like you would feel anxiety. And you sick to the stomach. Sick to my stomach. This means you are very worried. And because of this reason, you will vow to never lose
it. Vow to never. Vow is mean like to promise. Mm. Vow lời thề lời hứa. Mm. Okay. This is a really strange object I have ever interviewed. But as you can see, as simple as it is, there are many ideas can come up with. Yeah. Using the mindmap structure. Yeah, and I believe for those things I can make a long story. Yep. And like smooth narrative. Yeah. So this is how we make a mind map. After making that, you will choose what you're gonna talk first. What section you're gonna talk. So for me, like let's go to the function first. Yeah. I think we should describe what it is first. Then we move on to the why question. So this part will be the first one. And then why you think this is important? No, how about this? How long? I think this one is the second. Should be the second. Oh, yeah, like give there some Information about in terms of answer the what question. Yep. This is why. And the last one is explain your feeling if you lost it. And then conclusionally. Oh, I think we need to describe an object as well is combined with one. So these two combine together? Yeah. So you can say this first or this first, up to you. So that is for the question one. So this is now it's your job to prepare the full topic of this one. Describe an object you cannot live without, except your phone and the computer. You're talking about the tripod. Okay, I think I get start to talk now. Right, sure. Yeah, follow that. I want to try to reflect the question as soon as possible after the real test. Oh, well, following this topic, I like to talk about an item which is really important to me, and this is a tripod. You know, I have been learning how to filming and record the video this day, so the tripod is extremely important for me, and I bought it 2 weeks ago. As the time I get started to build my channel better English than yesterday on YouTube, and you know, this day I just need to go to the e-commerce website and make a purchase on that. Then I can receive it immediately within a day, because you know there's an option for express delivery. After I received it, I was like impressed about the color and the design of it. It is a black one and medium size, because you know it has many size for your option, and it is suitable for many variety of phone like big, medium or large. And the item of mine is a medium size, and the medium height is about 80 centimeter meter, and the max height is 1.2 meter. Talking about the functionality, is very simple. I just need to put my phone on the top of the tripod, and then I can adjust the height whatever I want. And not only that, I can adjust the angle as well. Like when we need to focus on something, you need to adjust angle to the item that you want to
to make it blur or make the focus. Okay. And it's not only can stand out by 3 foot. I can also use by my hand. So I think it's really convenient for me, and it helped me record the video better. I mean, there's Viber or miss the frame, because when you do it by hand, sometimes it will break the frame and something like that. Okay. And compared with the price and value, I think the value is a high value because it's very cheap. Valuable. Yeah, but the benefit and the function is really important to me and outstanding compared with the others. Okay. And after a few weeks of using it, if I notice, let's imagine tomorrow I wake up, I don't see it, then maybe I feel a little bit disappointed. And not only that, but it can be contest my progress of developing the channel and record a video. Okay. And to fix it, I might to replace it by make another purchase on the website, but not at all they always have the express delivery, so maybe it takes time for me to receive the item, maybe 2 or 3 days. And it's difficult for me to use another tools for helping me to record a video. And last but not least, I think this item will be always the option, the best choice for me in my journey to develop my channel and record my personal video as well. And that's it. Alright, thank you. Yeah. So you did mention this. Yeah, because I don't think it's really important to make To make you outside successful. Alright, see, that is how you follow the mind map. So now I will go for the checking for yours. So first of all, let's talk about the pronunciation. There are some words. I think progress, yeah. Yeah, there are some. You were saying about this one. So like the double consonant. This is. Sorry, the first one. Check again with me. How can you say this? Following. Yeah. So remember this one, and this one. Following. Yeah, following. So because you connect the low too fast. Say flowing. No, so if you say flowing, it's gonna be mistaken into this word. Flow. Okay, so like it is following. I heard you say this one to talk about buying it online. Very good. However, this one we're gonna say e-commerce. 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 Yeah, so there's an R in here. E-commerce. Yeah, commerce. Commerce. Oh, yep. So the letter R really need to say like this one. Progress. Yeah. So this one, this could be a verb or a noun, depending on what you say. So if I say progress, Noun. yep, the progress is a verb. So in your case,
we need a noun. So say progress. Progress. This word is the synonym of the word by. It could be a verb or a noun as well. I really like that you use this one. However, how can you pronounce that? Purchase. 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 Yeah. Purchase. A lot of people say purchase, but it's not right. Purchase. Make a purchase. Make a purchase. That's it. And also, last but not least, is about a double consonant. The double consonant is like when they connect the two words CL like this, or the PR, or the FL, this. So remember, we have to pronounce them all. Like this word. Can you try it? Classroom. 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 Yeah, so CL classroom. For this word, like this. People. People. Yeah, people. People. And FL. FL is too simple. Like two word you was missing. This one. Follow. Flow. Yeah, flow, follow. Follow and flow. Okay. Tuy nhiên mấy từ danh từ anh hay bị nhấn bị sai, anh sẽ hay bị nhấn vào âm thứ hai. Âm 2. Đúng rồi. Nghĩa là dấu nhấn là tùy chữ. Đúng rồi, chứ không. Nhưng mà anh sẽ hay bị nhấn về chữ topic, đúng không? Anh hay đọc là topic. Topic. Đúng rồi. Nhưng mà phải là topic. The topic. The topic. Này là do tiếng Việt à? Tiếng Việt mình bị nhấn nhiều ở cái âm sau. Mình hay nâng raise voice at the end. Đúng rồi. Và cũng một phần nữa là do ví dụ như những cái chữ như là chữ pre với lại pro cũng vậy. Bản chất của mình hay đọc như vậy là pre với pro quen rồi. Ví dụ như từ chuẩn bị đi. Đây là raw. Prepare. Đúng không? Nhưng mà em đổi thành từ này. Preparation. Đúng rồi, sẽ là Preparation. Ví dụ pro cũng vậy, giống như cái từ này. Progress. Hoặc là dân chuyên nghiệp đấy. Professional. Mà anh để ý là ví dụ mà anh phát âm sai là anh nghe nó sẽ bị sai nhỉ? Ví dụ từ nào mà anh phát âm sai là nghe nó sẽ sai. Là nghe trong bài nghe không? Đúng rồi, nghe trong bài nghe nó sẽ đúng rồi. Vậy là phải hiểu được cái mình sai ở đâu. Cho nên mấy tụi nó hay nói là muốn nghe được phát âm đúng nghe được. Đúng rồi. IPA quan trọng là vậy. Mình phải nghe đúng. Kể cả nhấn cũng vậy nha, nhấn cho đúng rồi. Ví dụ từ tháng 5 đúng không? Anh hay đọc là mây. Thì nó gọi là mây mà hồi tối nghe nó lạ lắm. Gọi là mây đâu mà May. Không phải là mây nghe nặng như tiếng Việt mà Đúng là nghe May. So now I will give you one homework to make a mind map like that. Okay. At home you're gonna make a famous person. This time you're gonna talk about a famous person that you like. Mà anh nghĩ để mà luyện được cái nhấn đúng chắc phải đọc. Chứ ví dụ anh mà nói vậy xong lúc đó là anh sẽ không có chú ý tới nhấn nữa. No, nếu mà anh đọc những cái từ đó anh chưa biết đi thì là sẽ anh đọc được. Thì ý là anh lúc mà nghe với là anh sẽ chọn một cái đoạn ra để anh đọc theo nhấn cho nó đúng. Chứ ví dụ mà giờ trong quá trình nói vậy đúng không? Anh đâu có chú ý gì tới nhấn đâu, như kiểu nó phản xạ tự nhiên. Nếu vậy á, anh nên chọn một đoạn vừa đủ một đoạn để anh nghe nó trước. Nghe cho lên Google đúng không? Cho nó nói trước. Mimic người ta đó. Đúng rồi, mình sẽ mimic. Đúng rồi, đó, cái phương pháp mimic. Nhưng mà phải nghe trước nha, nghe để biết là nó đúng hay sai cái này, rồi sau đó mình nói theo. Thì ý là anh phải aware được là cái từ đó nhấn như thế nào. Đúng rồi, rồi mình mới làm, chứ không.
So I will give you some maybe outline. So first you need to create who person is that. Mà cái từ nào tụi nước ngoài nó nói hay là tại vì cái từ nó nhấn đúng nghe nó hay ấy. Đúng rồi. Alright, so a famous person first we need to talk about who. So in this tree line we're gonna discuss about first one is about their genre. Genre, right? Yeah, genre. And next one is about their popular character. Moving on, this one, let's say about their personality. And their interest. So that is the first one about who. Next about when. When you start to like this person. For when you say you're gonna say by the time. And also create about the word why. Right, so now if it was like a singer or an actor, you have to choose. So if it was an actor now, if he is an actor or actress, you should talk about the role. The role that they play in. If it was a singer, so we will talk about the kind of music that they sing, rock, pop, something like that. And I think that's enough. So that is a very easy line tree for you to create at home. Okay. Ủa, ví dụ mà nói cái câu I was not aware là sai cái pháp rồi. Đúng, có đúng. I was not aware, tôi không để ý. Aware là từ aware of something. Ủa, not đi với cái từ. Đúng rồi. Giống như be á, I was not aware. Nó phải là lấy từ thôi Oh, cả hai cái đều được nha. Hai cái đều được nha. I was not aware of this. Đúng rồi. Aware of something. I wasn't. Đúng rồi, I wasn't aware. Thì nhớ này, với to be á, thằng sau to be á, mình sẽ cộng được với gọi là C. C có nghĩa là complement. Chỉ C có thể rất là nhiều dạng, có thể là tính từ, cũng có thể là danh từ, hoặc là đôi khi có thể trạng từ, nhưng trường hợp này hơi hiếm. Nhưng mà chủ yếu là tính từ và danh từ. Ví dụ nhá, tôi không được cao. Nhưng mà cái câu đó muốn nói ở trong quá khứ thì dùng aware đâu đúng không? I was not aware. Vẫn đúng nè. Aware mà anh chỉ nhớ là nó là tính từ. Tính từ thì không có chuyện chi động từ gì hết. Tôi đã không để ý. Vua là như là nó về quá khứ. Đúng rồi, vua thì nó về quá khứ. Bây giờ em muốn nói hiện tại là I am not aware of that cũng được. Okay. Còn ví dụ mà cấu trúc mà động từ to be cộng với lại không phải verb quá khứ rồi sao ta?
Rồi is. rồi cái đấy hay nha, em sẽ nói cái đấy này luôn. Chứ không phải là vua hay là vua, không phải là vua hay là vua. Cho một ví dụ đi này. Ví dụ là the store is closed. The store, đúng rồi, Is closed. câu này đúng hay sai? Đi nữa, closed. Rồi, đúng rồi. Tại sao to be lại đi với động từ thường? Ok, chúng ta luôn nhớ Một động từ to be đi với động từ quá khứ. đi Đi với quá khứ. Đi với Em đã hỏi là tại sao y lại đi với quá khứ đúng không? Alright, bây giờ mình nên nhớ cái phần này trong tiếng Anh. Verb nó sẽ chia làm hai loại. Chúng ta có verb to be và verb thường, động từ thường. Thì be á, nó sẽ chia theo từng mốc thời gian. Ví dụ hiện tại chúng ta chỉ có 3 chữ thôi là am, is và are. Quá khứ là Was, were và thành thành là had, been. thành là một chữ không là been. Còn verb thường nhiều lắm, bao la, ăn uống, ngủ, nghỉ, chơi. Đó, tất cả những cái đó người ta gọi là động từ thường. Thế thì trong cái định luật mà em hay dạy em mấy em đó là luôn luôn to be sẽ không bao giờ đi cùng với phần động từ thường. Tại sao câu này lại phản biện với câu đó? To be này, close là đóng là động từ thường. Thì đây người ta gọi là, ví dụ nha, cửa hàng thì đã bị đóng bởi John đi, by John, nghĩa là John đóng cái cửa hàng này. Thì em đổi câu là em chọn John làm chủ từ nha. John Close. đã đóng, close The store. Đúng rồi. Hai câu này y chang nhau, được chưa? Vậy thì cái câu mà hành động này chủ thể là tự làm, em gọi nó là active, nghĩa là câu chủ động. Còn những câu mà những cái chủ từ này là bị làm, được làm, thì đây là câu passive. Được chưa? Vậy thì từ đó mình sẽ rút được cấu trúc của câu passive nó sẽ như thế nào? Ví dụ cái the store đó was closed thì sao? Thì Nó câu này sai rồi, câu này em đổi sai rồi. Nhìn này, trên này đang là to be là is. Vậy thì close ở dưới này phải là chia ở hiện tại luôn. Ý em hỏi là ví dụ cái câu the store, tại vì anh thấy có hai cấu trúc nha, is cộng với lại close. Đúng rồi, và was với close thì là thời gian khác nhau thôi. Ví dụ câu này là cửa hàng đã được đóng, xảy ra chưa? Rồi, vậy thì nếu mà em chia câu chủ động phải là close đi, được chưa? Còn nếu mà em đổi là is ở đây là cửa hàng đang đóng là nghĩa là nó đang đóng đấy. Được chưa? Vậy thì cái to be này nó cho biết cái thời gian, cái thì của nó trong câu. Để biết được nó đang hiện tại là có Được chưa? Thì anh thắc mắc là không biết là nó khác nhau sao đấy. Ok, was với lại is thôi. Giờ ví dụ cho was đi. Thì cấu trúc của nó rất là đơn giản, có bị động chủ từ cộng be và cộng verb 3. Tại anh để là cái sách hồi đó anh thấy có mấy câu nó ghi dạng như vậy. Writing. Em thấy cái quyển writing không? Không đúng không? Không. Tại anh đợt này anh writing anh thấy nhiều ngữ pháp đấy, xong ôn lại cho chắc. Đúng không? Đặc biệt là cái passive voice mình phải học rất kỹ để cho writing test 1. Writing test 1 anh sẽ dùng hầu hết đa phần luôn là mình dùng passive. Bởi vì những cái số liệu nó đâu tự làm được. Cái số liệu đấy là được tác động, bị tác động mà, nên là mình chia ở cái hoàn thành, chia ở bị động hết. Ổn hết đâu rồi. Không nhớ là writing hay là gì. Anh cứ kiếm ở trong cái test 1 nó bảo đảm. Có những cái test 1 thì bị động nhiều lắm. Đây này, ví dụ như là cái này thì ok rồi. Cái nào mà is cộng với lại Thứ ba nha.
Cái này là was với lại cái này là được trình chiếu bởi nè, này được thay thế bởi nè, được tiếp diễn ra, được kéo rộng ra này, đó thấy chưa? Tất cả là bị động hết. Này còn cái này là is This transform được thay thế. Này đã được cải tạo. Tại sao nó không dùng was á? Nếu mà dùng was thì là nếu mà số liệu đó nó cho trong quá khứ. Còn ví dụ đây là nó nói về cái khu vực này đã được cải tạo. Vậy là nói về cái bản đồ, anh đang miêu tả ngay lúc này về cái bản đồ đó thì mình chia ở hiện tại. Hiểu không? Nói chung như vậy là nếu như cái bản đồ đó, ví dụ biểu đồ này nó cho số liệu, anh đang miêu tả số liệu ngay lúc này thì mình dùng hiện tại. Còn nếu mà đây nó nói về năm 1990, xong rồi anh muốn nói về cái chuyện xảy ra trong quá khứ gần thì mình sẽ nói was. Was là sẽ đi với lại ngôi thứ nhất đúng không? Đúng. No. Tất cả số ít đi với was, số nhiều đi với was. Đơn giản hơn ha, đơn giản hơn so với thằng em định sẽ ăn. Nhưng mà nhớ câu điều kiện loại 2. If nếu tôi là bạn, I were thì đi với were với mọi chủ từ. Câu điều kiện loại 2. Rồi hôm nay chúng ta phải đến với writing. Tại anh muốn là không có học ngữ pháp như vậy mà thấy học vậy, ví dụ writing xong thấy ngữ pháp thì lạ không biết thì ôn luôn á, nó nhớ lâu hơn. Còn bây giờ học grammar nha, bây học hôm nay học thị hiện tại hoàn thành đi, thì trong cái bài tập của nó toàn thị hiện tại hoàn thành đúng không? Đúng thì rồi, làm một cái thị vô nghĩa thì hoàn thành chia thôi. Sẽ có những bài tập tổng hợp á, trộn tùm lum á, vậy thì nó mới hiệu quả hơn. Rồi, hôm nay em xin giới thiệu một vài dạng động từ cho anh, và em nghĩ là trong quá trình anh đọc cái sách đó anh cũng gặp rồi. Thế này là writing test 1. Writing là anh nghĩ là anh làm nhưng mà chia sai động từ với lại dùng sai ngữ pháp. Ok, đầu tiên mình đã xong cái dạng làm process rồi ha. Sau này thì mình sẽ làm thêm. Bây giờ chúng ta sẽ đến với dạng tăng cường từ vựng. Nếu một cái biểu đồ like graph nó cho anh là nó tăng đến như vậy đi, như vậy là tăng này, đúng không? Cho em vài động từ tăng mà anh phải nhớ được là tăng. Ok, để anh nhớ ha. Increase, đơn giản nhất là increase, xong rồi increase động từ nha. Hâm được không? Thâm nhất, thâm up to. Với là 2 từ nữa thôi. Right. Rồi, anh thêm một vài nữa. Thứ nhất là rise. Rise. Hay là nhiều này. Hoặc là cái từ phát triển grow. Cũng có nói về tăng. Còn nếu mà nó tăng lên đỉnh luôn á thì mình dùng động từ Pick up. Tại đỉnh nào? Ok. Đây là động từ nhé. Rồi, một vài cái nếu như mà đây là những cái dạng tăng bình thường. Còn bây giờ em nói về large rises. Large rises ví dụ như là to rocket. Đó. Nhảy tên lửa lên luôn á. Rocket. To soar. Còn upward là xu hướng tăng. Xu hướng, đúng rồi, upward là xu hướng. Hoặc là nhảy phóc lên, to leap. Leap. Go up. Go up thì trên này. Go up. Cái từ này cũng hay là to search. Và anh nhớ cái leap này nếu mà chia verb 2 của nó là gì? Thêm t nha.
lift. Lift. Okay. Có từ ấy rồi này, từ accent. Đúng rồi. Accent. Đúng rồi, accent. Từ search. Đấy, search. Từ này hay này. Rồi, chọn ra vài từ mình sẽ dùng thôi. Theo em nhé, không nên dùng increase nữa, nó rất là cơ bản rồi. Go up không dùng luôn. Chúng ta dùng từ search hay này, từ accent hay này, pick và pick. Đấy, mình sẽ chọn 3 từ. Nếu mà nói chuyện tăng bình thường có nghĩa là nó tăng nhẹ thôi. Còn nếu mà tăng phốc lên như thằng này thì rocket. Đúng rồi, từ nào cũng được hết. Rocket, soar hoặc là lift được. Đó, chọn bài nào. Rồi, đó là về động từ. Chúng ta đến lại danh từ. Phải đổi nhuần nhuyễn cấu trúc. Không chỉ dùng mỗi động từ, bây giờ dùng cái danh từ. Thì đầu tiên chúng ta sẽ có nãy dùng thằng rise, thì bây giờ là a rise of. Rise cũng có thể là danh từ. Increase cũng vậy, an increase of hoặc là in something. Bây giờ em muốn danh từ của từ grow. Growth. Đúng rồi, bé. A growth đi với of. Với lại anh biết anh đang bị kiểu như là văn phong của Việt Nam hay kiểu ví dụ là nó nói là như vậy đúng không? Nói là lượng thịt bò, The amount of. lượng thịt bò xuất khẩu đã giảm đột ngột trong khi lượng thịt lợn xuất khẩu vẫn đang tăng. Dạ xin nói sao? Số đầu là anh ghi là the number of beef decreased rapidly whereas the number of hogs grow steadily. Nhưng mà nó lại cái tháng nha, nó nghĩa là nó sẽ không có gì kiểu như là Việt qua Anh. Beef has got high growth Grammatical group. whereas hogs was still discrete. Cấu trúc này là sao? Hạt cộng với lại verb 3. Hạt cộng với verb 3. Đây là past perfect. Hiện tại, quá khứ hoàn thành. Diễn tả một hành động xảy ra trước quá khứ. Hình như là cái câu mà diễn tả hai cái sự việc song song xảy ra thì cũng phải dùng cho thì nó đúng không? Đúng rồi. Nếu mà song song xảy ra đều đang xảy ra trong quá khứ thì đều phải chưa quá khứ hết. Còn tại vì cái thằng này vế thứ hai mà nó dùng thì quá khứ tiếp diễn này was still increasing. Was still increasing là quá khứ tiếp diễn đúng không? Quá khứ tiếp diễn đúng rồi. Vẫn đang đó, gọi là vẫn đang tăng đó. Vậy có nghĩa là sao? Có nghĩa là cái hành động, cái việc giá bò giảm xảy ra trước. Giảm rồi nhưng mà giá heo thì càng ngày càng tăng. Đúng rồi. Nó kêu là đã giảm đột ngột trong khi thì lượng thịt bò đang tăng, vẫn heo đang tăng. Đúng rồi. Vậy thì dựa vào câu đó mình chia thì đúng. Rồi, a growth of nè, a pick of. Pick này cũng được. Định điểm của cái gì đúng không? Pick đúng không? Pick of. A search of đều được. A search of. Rồi. Thì vậy thì chủ yếu là mình chỉ cần học một vài động từ thôi, còn mấy cái kia dùng cho danh từ cũng được nên nhuần nhuyễn thôi, thay đổi. Rồi đó là về cái trong trường hợp map đấy là map tăng. Bây giờ em xuống cái map của em. Phô. Anh hãy nhớ từ đó này, phô này. Phô là đầu tiên đúng không? Đúng rồi. Anh sẽ nhớ từ phô đầu tiên. Hoặc là cái dạng nhẹ thôi. Drop này. Drop.
đúng không? Verb nha. Nhớ hồi xưa anh đọc âm đờ anh từ lúc nào hỏi anh sẽ đọc âm đờ rốt. The drop. Đấy cái thằng double consonant đó. Xong đọc cái chữ the rim. The rim. An toàn nên mấy anh kia cũng đang vậy đó. For drop thì đó. Có degree thì phải có degrees. And còn có một cái chạm đáy nữa nha. Anh cho thêm nhá. Degree thì có thêm decline. Decline là suy giảm này. Chúng ta có cái việc lặn, giảm sâu, chúng ta có thể dive hoặc là deep. Những chữ này nhỏ dễ học. Hoặc là giảm đột ngột cũng có plunge. Có từ shrink. Đúng rồi, shrink, thu nhỏ. Shrink. Nó kêu chạm mức thấp nhất thì là hit a low up. Hit the low. Hit the low up. Hit the low up. Hoặc là hit the bottom. Go down. Go down, go up thì là go down. Nhưng mà hai từ đấy nó rất là mainstream rồi. Từ đó nên dùng. Từ này hay nè. Nếu mà giảm đột ngột, giảm mạnh này, plummet. Plummet remarkably. Plummet. Giảm một nửa thì có roughly half. Roughly. Từ này biết đọc yes. Half. Đúng không? Half là giảm một nửa. Lúc đầu anh tưởng sách này của Việt Nam ấy, thì ra là nó dịch không phải sách của Việt Nam. Đúng hacker đúng không? Hacker đúng rồi. Thế là half này là động từ của thằng half ấy. L-F này. Cái đuôi F này nè. Khi mà muốn đổi đuôi á, thêm đuôi á, là bỏ âm F đi, thêm đuôi VE. Ví dụ như một người vợ là wife, nhưng mà những người vợ sẽ là gì? Wife. Cô vẽ từ đó từ những người vợ. Dù mới biết luôn đó. Những người vợ là wife. Chữ F. Wife. Hoặc là cái kệ đi. Một cái kệ là shelf. Nhưng mình nhiều cái kệ này. Self. Đúng rồi. Service. Thấy chưa? Rồi, cái giảm nhiều quá ha, giảm quá trời luôn, còn nhiều hơn cái tăng. Rồi em nghĩ là danh từ anh cũng học nhiều rồi. Hôm nay em sẽ chỉ thêm cái nữa đi. Cái mà nãy giờ anh dùng rất là nhiều á. Ví dụ như là sharply này, Trạng từ đúng không? rồi, hoặc là roughly này, Continually. continuously, Continue. đúng không? Liên tục đúng không? Đúng rồi. Continuously. Grammatically. Chính xác. Dramatically từ này rất hay. Steadily. Steadily. Vậy thì tùy vào mức độ nha. Ví dụ như sharply á là một cách chính xác. Roughly là nhiều. Nếu mà nó giảm rất nhiều anh sẽ dùng cái từ này. Còn nếu mà nó liên tục từ này. Đó, vậy là mỗi một cái trạng từ mình hiểu nghĩa của nó. Phải biết mức độ. Đúng rồi. Và em sẽ có một vài từ cho anh. Từ rapidly, đột ngột. Rapid là đột ngột. Rapidly là một cách đột ngột. Đột ngột thì cũng có từ gì nữa nhỉ? Suddenly. Quickly được không? Quickly được. Quickly là nhanh. Từ đấy không có hay. Gradually. Gradually nó bằng là continuously. Từ dramatically em sẽ có một vài từ đồng nghĩa cho nó. Với dramatically là giảm nhiều nhá. Significantly. Từ này em hay đọc sai này. Significantly. Đúng rồi. Anh kết thường anh sẽ đọc là significant. Đúng rồi. Significant. Significant. Và đây là significant vậy.
hoặc là heavily. Yep. Nhưng mà từ nào càng nhiều âm tiết thì nó sẽ càng nhiều điểm. Ví dụ như considerably. Viết nó khó. Considerably. Đáng kể đó. Markedly. Hoặc là widely. Sidely. Precisely. No, sidely. Sizely. Sizely là tương đối nhiều. Đó, thì đây significant, considerable, market, Có sidely nó giảm nhẹ. Rồi, đúng rồi, đang nói về đây là những cái tăng mạnh nha, tăng mạnh giảm mạnh. Bây giờ nói về nhẹ. Tăng nhẹ giảm nhẹ. Đầu tiên là từ slightly như anh mới nói. Minimally. Đúng rồi, nó đó. Hoặc là giảm một cách nhẹ nhàng, gently. Lily. Gentle nè. Gentle thì có với gently nè. Giảm đều đều. Gradually. Gradually. Poly. Poly. Từ steadily hồi nãy. Đúng là nó. Giảm một cách khiêm tốn. Khiêm tốn là modest. Khiêm tốn sẽ là modestly. Và cuối cùng marginally, từ này hay. Marginally. Và bởi vì trạng từ nó sẽ luôn liên quan tới tính từ thì cái này anh sẽ học cách đổi được rồi ha. Ví dụ nhá, slightly nếu từ trạng ở trong tính sẽ là gì? Tính từ á. Đổi từ trạng sang tính. Slightly là trạng này, từ đổi sang tính từ. Slight đúng không? Sẽ là slight thôi. Dễ à đúng không? Gently đổi tính từ sẽ là gentle. Gradually sẽ là gradual. Steady. Modest. Marginal. Mấy này liên quan nhau. Anh nghĩ anh sẽ sau buổi này anh sẽ phân ra từng cấp độ. Xong rồi là anh làm đúng anh anh vẽ ra. Xong rồi là ví dụ bài viết á mình gặp cái nào mình coi lại cái lệ. Đúng rồi. Mình tổng hợp lại là bạn tăng như thế nào, bạn giảm như thế nào. Chia cho em 4 bảng. Tăng nhưng mà theo cấp độ mà. Đúng không? Tăng giảm là một thứ nhất. Chia ra một cột là verb này, một cột sẽ đi với nào, verb đổi sang nào như thế nào. Hai là từ trạng từ sẽ đổi sang tính từ như thế nào. Đó, và nhớ cũng chia theo cấp độ luôn. Như vậy mình học nhanh hơn. Với lại sau này ví dụ mình thực hành mình viết á, mình quay lại xong mình nhìn vô mình lấy ra pick ra bài từ. Đúng rồi, chọn ra bài từ làm từ signature của anh. Rồi, một vài trường hợp đặc biệt. Thứ nhất là fluctuate. Biến động đúng không? Đúng không? Danh từ là fluctuation. Biến động nghĩa là sao? Ví dụ nhá, giảm để tăng này đúng không? Một là như vậy. Hai là cái nào fluctuate? Cái đường mũi tên đen hay mũi tên xanh? Cả hai.
Thực ra fluctuate trong này chỉ có mũi tên đen thôi. Tại vì anh nhìn cái overall á, cái trending của cái mũi tên xanh này là downward, đúng không? Còn cái khoảng thời gian của thằng đen này từ đây cho tới năm này này, cho tới đây luôn này là đang fluctuate. Chỉ sau cái thằng này nó biết tăng lên. Đó. Còn riêng cái thằng này nó chung như hồi nãy anh nói là vừa tăng xong rồi giảm rồi tăng lên. Có nghĩa là nó sẽ phải đạt cái mốc đạt quả cái mốc lúc đầu á. Hiểu. Thì từ đó nó sẽ có biến động trong một khoảng thời gian nào đó. Đúng Còn rồi. cái thằng xanh là trong khoảng thời gian có thể nó nhìn chung nó vẫn là downward. Đó, thì nó không phải là fluctuate. Vậy đó là fluctuate nhé. Có significant changes. Đúng rồi, significant changes. Thứ hai, đó là từ plateau. Bắt đầu qua tuần là anh sẽ học qua viết rồi, anh học xong mấy cái diễn đạt theo vậy. Nó nhưng mà không nhớ được kết đâu, nghĩa là anh nghĩ là lúc mà anh pick up ra thôi. Anh bắt đầu viết rồi anh mới áp dụng, mới nhớ được lâu. Đúng rồi. Plateau mới này. Nhìn chung cái mũi tên đen này nó có khuynh hướng gì á? Giảm. Yeah, downward đúng không? Nhưng nó có những cái mốc gọi là thung lũng. Nó đi ngang lâu. Đúng rồi, có nghĩa là khi mà nó remain stably á, hoặc là nó unchanged á, thì người ta có cái khúc đó. Đây, khúc màu xanh xanh này này. Đó là plateau. Plateau. Remaining trong một khoảng thời gian. Đúng rồi. Chỉ có hai cái này. Rồi, với cái đó chúng ta lại tập khá là nhiều bài đó. Hy vọng học xong writing mình sẽ biết tiếng Anh nó đúng hơn. Rồi, sau đó nếu mà đã lỡ tổng hợp các cách paraphrase cho anh luôn, cho anh từ anh xem luôn này. Paraphrase cái động từ đó. Ví dụ chắc chắn trong cái đề nó sẽ nói ra động từ show. Ví dụ the bar chart show the changing of population in China đi. Thì bây giờ mình phải paraphrase từ này để ghi lại cho hay. Show là sẽ dùng từ gì để thay đổi bây giờ? Demonstrate đúng rồi. Illustrate đúng rồi. Compare, so sánh này. Present phải là động từ, present là động từ, còn present là cái mới qua. Present mới qua em không? Danh từ đó, cái khác nhau đó. Provide, cung cấp thông tin. Summarize. Vâng. Nhiều lắm. Nhưng mà từ demonstrate với illustrate hay này. Hai đứa thôi. Viết IELTS hay là phải viết paraphrase. Paraphrase hay là bài mình hay. Đúng rồi, hôm bữa anh thấy nó kêu tỷ lệ phần trăm á. Là từ Có nha, sẽ có một bài riêng á, em để riêng á. Ví dụ như 15% á thì sẽ là a quarter of. Vậy thêm, nói chung là nhiều lắm. Sau đó anh dùng từ percentage. Đúng rồi, hai từ khác nhau nha. Từ percentage và từ percent nha. Percent nó tỷ lệ phần trăm với nó khác phần trăm. Đúng rồi, với lại percentage. Ví dụ nhá, cái này người ta gọi là 15%, chứ không phải 15 percentage. Nhưng khi em nói là tỷ lệ phần trăm chiếm 15 là the percentage.
tỷ lệ phần trăm thì mình dùng là cái thằng danh từ là the percentage. Hai khác nhau. Rồi, that's it. I think that is enough for the lesson. At home. Chưa viết được. Anh cứ làm năm sách của anh trước đi. Đang còn một vài, anh đang còn một phút. Đúng rồi. Ô theo cái sách của anh trước đi. Rồi diễn đạt theo tình huống là như kiểu là như vậy này. Là ví dụ như là có bao nhiêu giai đoạn này, chu kỳ bắt đầu này. Sau đó này, bước đầu tiên, the first step này. Sau khi ra thì mình cũng làm một bài ví dụ rồi. Tại vì mình làm cái process rồi. Đúng rồi, làm process thì nó dễ rồi. Process Sau khi này, sau đó này, ở bước cuối cùng. Đó, đúng rồi, đấy là y chang process đó. Còn bây giờ mà để phân tích số liệu, chắc là có một bài nữa. Em đưa cái sự thêm. Nhưng mà anh làm được mở bài thôi. Tức là mở bài của tất cả các bài này được hết rồi. 2 câu, nhớ nha. Một câu đầu tiên là câu introduction. Ý là introduction sẽ có 2 câu. Câu đầu tiên là câu paraphrase. Câu thứ hai là câu review. Đúng rồi, 2 câu nha. 2 câu 2 đoạn khác nhau. Chạy dọc, lie along. Chạy dọc. Chạy dọc, chạy, run, chạy dọc. Song song. Parallel. Ủa, đối diện mà dùng từ across là tất cả. Phía đối diện là cùng nghĩa với từ opposite rồi. Nó dùng từ across. Run across. The printer is crossed from the entrance on the left side. A broom barrier. Mình nghe được cái bài nghe này đi. Đúng rồi, hôm qua anh chạy kiểu 4 đúng không? Mà nó mấy bài test của nó không có script nha, có đáp án không làm. Láo ghê. Better listen. Thứ hai. Test now. Wow. Không biết bài nào là 1 tháng 10. Có tên không? Section 4. Để lại like sách listening nào. Nhiều sách quá đi. She said you can make the. Thầy. Em đọc câu hỏi này. Good. Anh khoe hết để cho em đỡ bị distract. Cái này cảm ơn mình tới bên này rồi. Section 4. You will hear a student presentation about chemicals called dioxins. Dioxins. First, you have some time to read through questions 11 to 20. Như thế là em sẽ làm cái đặt chân những từ keyword. Hôm qua lúc anh làm anh không hiểu từ này là gì đâu. Anh hiểu nghĩa nó sai. Phơi nhiễm những người con người mà phơi nhiễm với dioxin thì bị gì? Không, trong anh này nghĩa là khác. Nghĩa trong này là tiếp xúc. Phơi nhiễm. Phơi nhiễm là tiếp xúc. Phơi nhiễm là tiếp xúc. Tiếng Việt là phải là hơi. Ok. Nó đang nghe cho em đọc cái bên này nữa. Nó hết luôn à? Nghe hết một lần luôn à? Ok. Em tự nghe cái này thôi. Con này là điền. Không
Now, listen carefully and answer questions 11 to 20. Good morning, everyone. I'm going to present my research project about dioxins today. First, I'd like to offer a short explanation as to why I chose dioxins as my presentation topic. In the United States, we hear a lot about dioxins, but not everybody understands where they come from or why they are harmful. I'd like to explain those two topics first, and then talk a little bit about how to avoid exposure to these harmful chemicals and what we can do to decrease the presence of dioxins in our land, air, and even food. First of all, what are dioxins? Well, they are considered one of the dirty dozen, which is a group of organic pollutants that are extremely dangerous to nature and habitats. Researchers have identified about 419 different types of dioxin compounds in existence, but only about 30 of those are thought to contain a significant amount of toxicity. Let's now discuss where they come from. Dioxins are produced from either industrial processes or natural processes. For instance, they form during the production of herbicides and pesticides sprayed on the ground. They are also formed during combustion activities such as trash burning. Garbage plays a large part in the creation of dioxins. The natural processes that would create dioxins include volcanic explosions and large forest fires. Now, how are we exposed to dioxins? What most people don't know is that dioxins are found worldwide, and we've all been exposed to them. The highest levels of dioxins are found in soil, sediments, dairy products, meat, and fish. In fact, over 90% of human exposure to dioxin is through food or the ingredients in our food, the vast majority. This is because dioxins accumulate in the fatty tissue of animals that are later sold as food to humans. For example, a study in Belgium from 1999 found high levels of dioxins in poultry and eggs, which was traced back to animal feed in particular locations. Furthermore, there are also subgroups of people that are particularly susceptible to dioxin exposure from other sources besides food. In particular, people who work at incineration plants or hazardous waste sites are definitely exposed to an abnormally high amount of dioxins. Next, let's look at some of the negative health effects of dioxins. As I already said, dioxins are extremely toxic. However, the severity of health damage depends on the length of exposure to them. Short-term exposure to extremely high levels of dioxins can affect liver functions, and this can result in lots of medical issues later in life. Long-term exposure can result in an impaired nervous system and impaired reproductive functions. Dioxins may also cause cancer in humans as well as animals. Studies have also shown that people exposed to high amounts of dioxins have an increased risk of diabetes and heart disease. For example, a recent study was conducted in Taiwan on a group of people that had been exposed to dioxins released from manufacturing processes in a nearby factory. Findings showed that the prevalence of diabetes in this group was much higher than the national average. And another group of researchers has found that exposure to dioxins can be a major cause for heart disease. Several other medical institutions have also found definitive evidence that those exposed to dioxins have a much higher risk of developing heart disease in the future. So how do we reduce our exposure to harmful amounts of dioxins? Unfortunately, there's not a lot we can do on our own. Health professionals claim that small efforts can go a long way. Removing excess fat from meat and cutting out dairy from your diet will significantly decrease the amount of dioxins you consume through food. In addition, it is good to limit the consumption of fish from certain areas of the world. Obviously, avoiding exposure to toxic chemicals from factories and other sources is helpful as well. Finally, how do we prevent the production of more dioxins? Basically, the public can only influence this moderately. So it's really up to governments to change regulations for the production of food. Today, there are regulations for toxic waste disposal,
but there is still a lot of work to do. Hopefully, in the future, dioxins will be a thing of the past. Anh biết không bao giờ So, đúng if thật. any of you Còn have máy questions tính đồ regarding nghe the hờ. presentation, Go, I would be glad to. Để quay lại hai câu này. Which very... Anh này làm rồi. Câu này thì ba câu nó đều đề cập, nhưng mà burning trash và garbage em nghĩ là không có trong câu A. Câu này phải là B. B nè, trash. Nó có cái khúc mà burning trash or garbage á, garbage, nhưng mà cái thằng này là không có. Bearing không phải. Nó là chôn, nó lừa câu này này. Còn câu này không đề cập tới luôn. Anh hôm qua là làm đúng câu này, còn hai câu này là không có chắc chắn nhưng mà anh làm đúng. Anh nghe nó, câu này là anh đang phân vân giữa cái B với A này, xong anh chọn B thì nó đúng. Còn dưới này thì anh không nghe được luôn, anh nghe được chữ animal. Anh chọn animal. Câu này chưa nghe. Còn bên này thì Câu này câu nào? câu này là câu B đúng. Còn câu này là câu B mới đúng luôn. Là có cái khúc mà nó kêu là mostly thì là từ đất á. Từ đất. Đất bị ô nhiễm. Còn cái phút này là nó đang giải thích gì dưới câu này nghe không rõ lắm, anh cũng không rõ, không có script. Bên này dễ hơn. Còn bên này Em làm bên này anh nghe được nhưng mà anh không hiểu. Lúc đầu anh không hiểu chữ liver gì luôn, anh không hiểu nervous là gì luôn. Thần kinh nè, Xong rồi cái này anh làm đúng, câu này đúng, câu này sai. Câu này anh chọn diet, anh nghe die gì á. Diary. Sao anh đoán mò diet? Đúng rồi, mấy từ này là mấy từ kiểu nên có từ vựng một xíu. Diary là đồ sữa. Sản phẩm từ sữa. I'm going to present my research project about dioxins today. First, I'd like to explain those two topics first. What are dioxins? 119 different types of dioxin compounds in existence, but only about 30 of those are thought to contain a significant amount of toxicity. Let's now discuss where they come from. Dioxins are produced from either industrial processes or natural processes. For instance, they form during the production of herbicides and pesticides sprayed on the ground. They are also formed during combustion activities such as trash burning. Garbage plays a large part in the creation of dioxins. The natural là burning trash hoặc là garbage. Còn cái này là nó lừa bearing là chôn hay sao ấy. Câu A nó có đề cập nhưng câu A nó không phải nói về human, nói về factory. Processes that would create dioxins include volcanic explosions and large forest fires. Now, how are we exposed to dioxins? What most people don't know is that dioxins are found worldwide, and we've all been exposed to them. The highest levels of dioxins are found in soil, sediments, dairy products, Nó kêu là high level là high level soil, meat, and fish. In fact, over 90% of chứ không phải là food, không có food, meat and fish từ con cá hay sao á. human exposure to dioxin is through food or the ingredients in our food, the vast majority. This is because dioxins, Anh bị meat, thắc mắc là cái câu A này nó kêu food gì, ingredient gì, nguyên liệu gì. and fish. In fact, over 90% of human exposure to dioxin is through food or the ingredients in our food. Đó. Câu đó là em chọn câu A đó. Em Nó nghe kêu là là bao nhiêu, 90%. con người là exposure là từ food và ingredient là kiểu gia vị, thành phần. Đó, mà sao câu B? In fact, over 90% of human exposure to dioxin is through food or the ingredients in our food, the vast In our food. In our food. majority. This is because dioxins accumulate in the fatty tissue of animals that are later sold as food to humans. For example, a study in Belgium from 1999 found high levels of dioxins in poultry and eggs, which was traced back to animal feed in particular locations. Furthermore, there are also subgroups. Anh coi lại câu 14 này đã. Thì cũng có thể là nghe. Nhưng mà anh cũng